Bỗng nhiên tôi nhìn thấy bức hình trong một nhà nguyện nhỏ. Và lúc đó tôi lại thấy nhà nguyện ấy trở nên một đền thánh khang trang xinh đẹp. Trong đền thánh này, tôi nhìn thấy mẹ Thiên Chúa đang bồng Chúa Hài Nhi trên tay. Một lúc sau, Chúa Hài Nhi Giêsu biến mất khỏi tay mẹ người, và tôi thấy bức hình Chúa Giêsu chịu đóng đinh trở nên sống động. Mẹ Thiên Chúa dạy tôi hãy làm những điều trước kia mẹ đã làm, và ngay cả khi vui tươi, tôi cũng phải luôn chăm chú nhìn lên thánh giá. Mẹ cho tôi biết các ơn Chúa đang ban cho tôi không phải vì một mình tôi, nhưng còn vì các linh hồn khác nữa. Khi nhìn thấy Chúa Giêsu hài đồng trong thánh lễ, tôi thấy người không phải lúc nào cũng như nhau. Đôi khi người rất vui tươi, nhưng đôi khi người không thèm nhìn vào nhà nguyện nữa. Hiện nay, thường thì người rất vui tươi khi cha giải tội dân thánh lễ. Tôi hết sức ngạc nhiên vì Chúa Giêsu hài đồng yêu thương Ngài nhiều đến thế. Đôi khi tôi thấy Chúa mặc một chiếc áo khoác sặc sỡ. Trước khi đến Vilnius và gặp vị linh mục giải tội này, tôi đã nhìn thấy Ngài một lần trong một nhà thờ nhỏ kia, và gần đó là hội dòng này. Tu viện có 12 phòng, mỗi chị sống riêng biệt. Tôi nhìn thấy vị linh mục, cha Sopoko, đang giúp tôi sửa dọn tu viện. Ngài là người vài năm sau tôi mới được gặp, nhưng tôi đã biết Ngài trong một thị kiến. Tôi thấy Ngài đang sắp đặt mọi sự trong tu viện hết sức cẩn trọng, với sự giúp đỡ của một linh mục khác mà tôi chưa từng gặp qua. Tôi nhìn thấy chắn song sắt được phủ vải sạch, và các nữ tu không phải ra ngoài để đến nhà thờ. Vào ngày lễ Đức Mẹ Vô Nhiệm, trong giờ thánh lễ, tôi nghe tiếng sột soạt của vải, rồi nhìn thấy mẹ Thiên Chúa rất thánh, với một vẻ xinh đẹp tuyệt trần. Mẹ mặc trang phục trắng, dây thắt lưng màu thiên thanh. Mẹ phán với tôi: con cho mẹ một niềm vui lớn lao khi tôn thờ Thiên Chúa Ba Ngôi, vì Người đã ban cho mẹ các thánh ân và đặc ân. Sau đó mẹ liền biến đi. Các việc đền tội và hãm mình. Các việc hãm mình bề trong chiếm ưu tiên, nhưng ngoài ra chúng ta còn phải nghiêm chỉnh thực hành các việc hãm mình bề ngoài mà ai cũng có thể làm được. Những việc này gồm mỗi tuần 3 ngày, thứ Tư, thứ Sáu, thứ Bảy sẽ giữ chay nhặt. Thứ Sáu hàng tuần, mọi chị em ai ở phòng nấy sẽ đánh tội trong lúc đọc Thánh Vịnh 50, và mọi người sẽ làm việc này cùng lúc, tức là vào lúc 3 giờ chiều, để cầu cho các tội nhân đang đắp hối. Trong 2 ngày giữ chay trọng, các ngày tuần chay và các đêm canh thức, thực phẩm chỉ gồm một miếng bánh mì và một ít nước lã. Mỗi ngày chỉ dùng một bữa. Chớ gì mỗi chị em hãy cố gắng tuân giữ những việc khổ chế đã được quy định cho mọi người. Nhưng nếu có ai muốn làm thêm, phải xin phép bề trên. Một việc hãm mình chung khác nữa là không chị nào được phép vào phòng người khác khi không có phép đặc biệt của bề trên. Nhưng bề trên thỉnh thoảng nên bất chợt vào phòng chị em, không phải để dò xét,
nhưng trong tinh thần đức ái và theo trách nhiệm trước mặt Chúa. Không chị nào phải khóa bất cứ sự gì. Luật dòng sẽ là khóa chung cho tất cả. Một hôm, sau giờ hiệp lễ, tôi bỗng nhìn thấy Chúa Giêsu hài nhi đang đứng gần bên và bám vào bàn quỳ của tôi bằng đôi tay nhỏ xíu của người. Mặc dù Chúa chỉ là một con trẻ bé bỏng, nhưng linh hồn tôi đầy niềm kính sợ, vì tôi nhìn thấy người là thẩm phán, là Thiên Chúa và là đấng tạo hóa của tôi. Đến các thiên thần còn phải run sợ trước sự thánh thiện của người. Nhưng đồng thời, linh hồn tôi cũng ngập lúc một tình yêu khôn tả, đến độ tôi tưởng sẽ chết dưới tác động ấy. Giờ đây, tôi biết Chúa Giêsu trước tiên đã cho linh hồn tôi được mạnh sức và cho nó khả năng được sống bên người. Nếu không, có lẽ tôi không thể chịu nổi kinh nghiệm như thế, dù chỉ một giây phút. Tương quan giữa chị em với bề trên. Mọi chị em phải tôn kính bề trên như chính Chúa Giêsu. Như điều tôi đã đề cập khi nói về lời khấn vâng phục, các chị em phải xử đối với bề trên trong niềm trẻ thơ tín thác. Đừng bao giờ sầm xì hay chỉ trích các mệnh lệnh của Ngài, vì điều này rất mất lòng Chúa. Chớ gì mỗi chị em đều được tinh thần đức tin hướng dẫn trong tương giao với các bề trên. Chị em hãy đơn sơ xin Ngài tất cả những thứ cần thiết. Xin Chúa đừng bao giờ để xảy ra hoặc tái diễn việc một chị em nào nên căn cớ làm cho bề trên phải buồn sầu hay khóc lóc. Mỗi người hãy biết rằng, dưới răn thứ 4 đòi buộc con cái phải tôn kính cha mẹ. Cũng thế, tu sĩ buộc phải tôn kính bề trên của mình. Chỉ có tu sĩ hư hốt mới mặc sức xét đoán bề trên. Chứ gì các chị em hãy thành thực với bề trên, trình bày cho Ngài về mọi sự và về những nhu cầu của mình với lòng đơn sơ như con trẻ. Các nữ tu hãy xưng hô với bề trên như thế này: thưa chị bề trên, xin phép chị. Đừng bao giờ hôn tay bề trên, nhưng mỗi khi gặp Ngài nơi hành lang hoặc khi vào phòng Ngài, chị em hãy chào bằng câu ngợi khen Chúa Giêsu Kitô và khẽ cúi đầu. Các nữ tu hãy xưng hô với nhau bằng chị và thêm tên riêng sau đó. Sự tương giao giữa chị em với bề trên phải chứa đựng tinh thần đức tin, chứ không phải cảm tình hoặc xu nịnh, vì những điều này bất xứng và hạ giá nữ tu rất nhiều. Một nữ tu phải tự do như một nữ hoàng, và chỉ có thể đạt được điều ấy nếu họ sống trong tinh thần đức tin. Chúng ta phải vâng lời và tôn kính bề trên, không phải vì Ngài tốt lành, thánh thiện hay khôn ngoan, nhưng chỉ vì Ngài là đại diện Thiên Chúa, và vâng lời Ngài là vâng lời chính Thiên Chúa. Tương giao giữa bề trên với chị em. Bề trên phải trỗi vượt về đức khiêm nhường và đức ái đối với từng chị em mà không phân biệt. Ngài đừng để mình bị chi phối bởi những sở thích hoặc chán ghét, nhưng chỉ bởi tinh thần Chúa Kitô. Chứ gì Ngài ý thức Thiên Chúa sẽ đòi Ngài phải tính sổ về từng chị em.
Ngài không nên dạy suông, nhưng tốt hơn hãy nêu cho chị em một gương sáng về đức khiêm nhường và sự bỏ mình sâu xa. Chính đây là bài học hiệu quả nhất Ngài có thể trao lại cho các thuộc quyền. Ngài hãy nghiêm nghị, nhưng đừng bao giờ khắt khe. Giả sử có phải trả lời cả 100 lần cho cùng một câu hỏi, thì Ngài hãy làm với sự điềm tĩnh. Ngài hãy cố dự liệu các nhu cầu của chị em, hơn là chờ đến khi họ đến xin của này thứ nọ, vì tâm tính người ta khác biệt nhau. Nếu nhận thấy một chị em buồn bã hay đau khổ, bề trên hãy cố hết sức giúp đỡ và an ủi. Ngài hãy cầu nguyện tha thiết và xin ánh sáng để biết cách cư xử với từng chị em, vì mỗi linh hồn là một thế giới riêng biệt. Thiên Chúa có nhiều cách thế phong phú để giao tiếp với các linh hồn, nhưng cách này thường vượt quá trí hiểu và phân biệt của chúng ta. Vì thế, bề trên hãy cẩn trọng, đừng ngăn trở hoạt động của Thiên Chúa trong một linh hồn. Ngài đừng bao giờ quở trách chị em đang lúc nóng giận. Tốt hơn, lời quở trách phải luôn được hòa lẫn trong lời khích lệ. Người được giúp đỡ sẽ thừa nhận và thấy ra lỗi lầm của họ mà không bị đay nghiến. Bề trên phải trỗi vượt về đức ái đối với chị em và minh chứng điều này qua hành động. Ngài hãy cam nhận mọi gánh nặng để làm nhẹ bớt gánh nặng cho các chị em. Đừng đòi chị em phục vụ mình, nhưng hãy tôn trọng họ như những hiền thê của Chúa Giêsu và luôn luôn sẵn sàng phục vụ họ, ngày cũng như đêm. Chớ gì Ngài hãy nhờ vả hơn là ban lệnh. Tâm hồn của Ngài hãy rộng mở trước những đau khổ của chị em, và chính Ngài hãy chăm chú nhìn và học tập từ quyển sách rộng mở là Chúa Giêsu tự giá. Ngài hãy cầu nguyện tha thiết để xin ánh sáng, nhất là khi phải giải quyết một vấn đề hệ trọng nào đó với một chị em. Ngài hãy cẩn phòng, đừng can dự vào lương tâm chị em, vì một linh mục mới được ơn ấy. Nhưng nếu một chị em nào cảm thấy cần thổ lộ chuyện tâm hồn với bề trên, trong trường hợp này, bề trên có thể lắng nghe, nhưng buộc phải giữ kín, vì không có gì làm khổ một người cho bằng đem những điều họ tâm sự hoặc nói kín ra, nói lại với người khác. Nữ giới thường rất yếu mềm về phương diện này, hiếm khi tìm được một người nữ có đầu óc nam nhi. Bề trên hãy nỗ lực đạt đến sự kết hợp sâu xa với Thiên Chúa, và để Thiên Chúa cai trị qua Ngài. Đức Mẹ rất thánh chính là bề trên của tu viện, còn chúng ta hãy là những người con tín trung của Đức Mẹ. Ngày 15 tháng 12 năm 1935, hôm nay, ngay từ sáng sớm, một sức mạnh lạ lùng thôi thúc tôi hành động, không cho tôi một phút giây ngơi nghỉ. Một trạng thái sốt sắng đã được hun đốt trong tâm hồn, thúc bách hành động, và tôi không thể ngưng lại được. Đây là một cuộc tử đạo kính nhiệm chỉ mình Chúa biết. Nguyện xin người hãy xử với tôi tùy ý. Tâm hồn tôi xin sẵn sàng tất cả. Lạy Chúa Giêsu, tôn sư rất yêu dấu của con. Xin đừng ruồng rẫy con dù chỉ một phút giây. Lạy Chúa Giêsu, Chúa quá biết chính sự yếu đuối của con đã bắt Chúa phải ở cùng con luôn mãi. Vào một dịp kia, tại nhà kinh,
tôi thấy Chúa Giêsu trong trang phục trắng. Người phán bảo tôi: con hãy ghi chép những điều cha nói với con. Niềm vui sướng của cha là được kết hợp với các con. Với lòng khao khát sâu xa, cha chờ đợi và mong mỏi giờ phút được đến cư ngụ một cách nhiệm tích trong tu viện của các con. Tâm trí cha sẽ nghỉ ngơi trong tu viện ấy, và cha sẽ chúc lành cho vùng lân cận một cách đặc biệt. Vì yêu thương các con hết thảy, cha sẽ chuyển đổi những hình phạt được nghiêm xử theo phân công thẳng của Chúa Cha. Hỡi ái nữ của cha, cha đã chiều lòng theo những lời kêu nài của con. Công việc và nhiệm vụ của con ở đời này là nài xin lòng thương xót cho toàn thế giới. Không một linh hồn nào sẽ được công chính hóa trước khi quay về với lòng thương xót cha trong niềm tín thác. Đó là lý do Chúa Nhật đầu tiên sau lễ phục sinh sẽ là đại lễ kính lòng thương xót cha. Trong ngày đó, các linh mục hãy nói cho mọi người về lòng thương xót vĩ đại khôn dò của cha. Cha đang làm cho con trở nên thừa tác viên lòng thương xót của cha. Con hãy cho cha giải tội biết rằng bức hình phải được trưng bày công khai trong giáo hội, chứ không phải chỉ trong nội vi tu viện. Qua bức hình, cha sẽ ban nhiều ân sủng cho các linh hồn. Vậy hãy để mọi người đến được với bức hình ấy. Lạy Chúa Giêsu của con, chân lý hằng hữu, con không sợ hãi dù gian truân hay khổ ải. Con chỉ lo sợ một điều, đó là xúc phạm đến Chúa. Lạy Chúa Giêsu của con thà không được hiện hữu trên đời còn hơn là làm cho Chúa phải buồn. Lạy Chúa Giêsu, Chúa biết tình yêu của con chẳng dành cho ai khác ngoài một mình Chúa. Linh hồn con đắm đuối trong Chúa. Ôi, lòng sốt sắng của mọi linh hồn sống trong tu viện ấy phải lớn lao biết bao, vì Thiên Chúa ước muốn ngự đến và sống với chúng ta. Chớ gì mọi người hãy nhớ rằng là những nữ tu mà chúng ta không cầu nguyện trước thiên nhang thì còn ai sẽ làm? Mỗi người chúng ta hãy bừng cháy như một của lễ tinh tuyền trước uy nhan Chúa. Nhưng để đẹp lòng Chúa, mỗi người hãy kết hợp mật thiết với Chúa Giêsu. Chỉ với người, trong người và nhờ người, chúng ta mới có thể làm đẹp lòng Thiên Chúa. Lòng thương xót Chúa nơi linh hồn tôi. Nhật ký của Thánh nữ Maria Faustina, tập 2, băng số 11. Ngày 21 tháng 12 năm 1935. Một ngày kia, cha giải tội bảo tôi đi coi một ngôi nhà kia, xem có đúng là ngôi nhà tôi đã được thấy trong thị kiến hay không. Khi cùng Ngài đến xem ngôi nhà, hay đúng hơn là những đống hoang tàn, vừa nhìn thấy, tôi đã nhận ra đúng là ngôi nhà tôi đã thấy trong thị kiến. Lúc tôi chạm vào những mảnh gỗ được đóng ghép vào nhau, thay thế các cánh cửa, một sức mạnh như tia chớp đã thâm nhập linh hồn tôi, đem đến cho tôi một niềm thâm tín không lay chuyển.
tôi nhanh chóng rời khỏi ngôi nhà, lòng đầy hân hoan. Dường như có một sức mạnh nào đó ràng buộc tôi với nơi ấy. Tôi rất hạnh phúc khi thấy mọi sự đều hoàn toàn trùng khớp với những gì tôi đã thấy trong thị kiến. Khi cha giải tội bàn với tôi về việc sắp đặt các phòng và những điều khác, tôi nhận thấy mọi sự đều tương tự như Chúa Giêsu đã phán bảo trước với tôi. Tôi vui sướng vì Thiên Chúa đang hoạt động qua cha giải tội của tôi, nhưng không ngạc nhiên vì Thiên Chúa ban cho Ngài quá nhiều ánh sáng như vậy. Thiên Chúa chính là ánh sáng, người sống trong một tâm hồn thanh sạch và khiêm nhường. Mọi đau khổ và chống đối chỉ làm sáng tỏ sự thánh thiện của linh hồn ấy hơn mà thôi. Lúc về đến nhà, tôi liền ghé vào nhà nguyện để nghỉ ngơi một lúc. Khi ấy, bỗng nhiên tôi nghe lời này trong linh hồn: con đừng sợ hãi gì cả, cha ở với con. Những vấn đề này nằm trong bàn tay cha, và cha sẽ đưa đến thành quả theo lòng thương xót của cha, vì không gì có thể đối nghịch với thánh ý cha. Vọng Giáng sinh năm 1935. Ngay từ sáng sớm, thần trí tôi đã đắm chìm trong Thiên Chúa. Sự hiện diện của Người thấu suốt hữu thể tôi. Đến tối, trước giờ dùng bữa, tôi lên nhà nguyện một phút, để dưới chân Chúa Giêsu bẻ bánh với những người xa cách, những người Chúa Giêsu hết lòng yêu thương, và tôi vẫn thọ ơn sâu đậm. Ngay khi vừa bẻ bánh trong tinh thần với một vị kia, tôi nghe những lời này trong lòng: tâm hồn Ngài là một thiên đàng cho cha trên trần gian. Khi tôi ra khỏi nhà nguyện, ngay lập tức quyền toàn năng của Thiên Chúa bao phủ tôi. Tôi hiểu Thiên Chúa hết sức yêu thương chúng ta. Ôi, ít là người ta thấu đáo và hiểu ra điều này được phần nào. Giáng sinh, thánh lễ nửa đêm. Trong giờ thánh lễ, tôi lại được nhìn thấy Chúa Giêsu hài đồng bé nhỏ, cực kỳ xinh đẹp, vui vẻ đưa đôi tay nhỏ xíu của Người cho tôi. Sau hiệp lễ, tôi được nghe những lời này: cha luôn ở trong tâm hồn con, không những khi con tiếp đón cha khi hiệp lễ, mà còn luôn mãi. Tôi đã sống những ngày lễ này trong niềm vui bao la. Lạy ba ngôi chí thánh, Thiên Chúa hằng hưởng, tâm trí con đắm say trong vẻ xinh đẹp của Chúa. Những thời đại chẳng là gì trước mắt Chúa. Chúa mãi mãi vẫn vĩnh tồn. Ôi, vĩ đại thay uy nghi của Chúa! Lạy Chúa Giêsu, sao Chúa lại che giấu uy nghi của Chúa? Sao lại bỏ thánh ngai trên thiên đàng của Chúa đến cư ngụ giữa chúng con? Chúa đã trả lời tôi: hỡi ái nữ của cha, tình yêu đã kéo cha xuống đây, và tình yêu vẫn giữ cha lại đây. Ái nữ của cha ơi, nếu con biết được một hành vi yêu mến tinh rồng dâng cho cha sẽ mang lại công trạng và phần thưởng thế nào, có lẽ con sẽ chết vì vui mừng. Cha nói điều này để con được liên lụy kết hợp với cha bằng tình yêu, bởi vì đó là mục đích cuộc sống của linh hồn con.
Hành vi này là một hành vi của ý chí. Con hãy biết rằng một linh hồn thanh khiết là một linh hồn khiêm nhường. Khi con tự hạ và trút rỗng mình ra trước uy nghi cha, cha sẽ đổ đầy cho con những ân sủng của cha và dùng quyền toàn năng của cha để nâng con lên. Một lần kia, khi cha giải tội bảo tôi đọc kinh lạy cha để đền tội, tôi đã mất quá nhiều thời gian. Tôi bắt đầu đi, bắt đầu lại nhiều lần, nhưng không sao đọc xong được, bởi vì tâm trí tôi được kết hợp với Thiên Chúa và không thể dõi theo lời kinh. Rất thường xuyên như thế, tôi bất chợt được bao phủ bởi quyền năng Thiên Chúa và đắm đuối trong tình yêu của người. Và khi ấy, tôi không còn biết những gì đang xảy ra chung quanh. Khi tôi thưa cha giải tội rằng kinh nguyện này thường làm mất nhiều thời giờ của tôi, và thậm chí nhiều khi tôi cũng không sao đọc xong được, Ngài bảo tôi hãy đọc ngay trong tòa giải tội. Tuy nhiên, tâm trí tôi đắm chìm trong Thiên Chúa, và mặc dù cố gắng, tôi cũng không thể suy tưởng được như ý mình. Và thế là cha giải tội bảo tôi: vậy chị hãy đọc theo tôi. Tôi lặp lại từng chữ, nhưng trong khi đang đọc từng chữ một, tâm trí tôi lại đắm đuối trong chính đấng mà tôi đang kêu cầu thánh danh. Trong một dịp khác, Chúa Giêsu cho tôi biết về một linh mục kia mà năm tháng hiện giờ sẽ trở thành triều thiên cho đời sống linh mục của Ngài. Những ngày đau khổ dường như bao giờ cũng dài hơn, nhưng rồi thế nào cũng trôi qua. Mặc dù chúng tôi lững lờ như thể đang đi lùi, tuy nhiên cùng tận của chúng đã gần kề. Rồi sau đó là niềm vui bất tận không thể tưởng tượng. Muôn đời, ai có thể hiểu được chữ này? Một chữ xuất phát từ Thiên Chúa. Lạy Chúa vô cùng, chỉ một chữ mà thôi. Muôn đời. Tôi biết những hồng ân Chúa ban cho tôi cũng thường dành riêng cho một số linh hồn nào đó. Ý thức điều này làm tôi tràn đầy vui sướng. Tôi luôn luôn vui mừng về sự lành của các linh hồn như của chính mình. Vào một dịp kia, Chúa phán bảo tôi: cha bị đã thương đau đớn vì những bất toàn nhỏ mọn của các linh hồn ưu tuyển, hơn là vì tội lỗi của những người sống ngoài thế gian. Điều này khiến tôi rất buồn, vì các linh hồn ưu tuyển mà cũng làm Chúa Giêsu phải đau khổ. Chúa phán bảo tôi: những bất toàn nhỏ mọn này chưa phải là tất cả đâu. Cha sẽ tỏ cho con một bí mật của trái tim cha. Đó là những điều cha phải thống khổ vì các linh hồn ưu tuyển. Thái độ bội bạc trước vô số hồng ân chính là của ăn thường xuyên của trái tim cha phải chịu đối với một linh hồn như thế. Tình yêu của họ hăm hăm dở dở, và trái tim cha không sao chịu được. Những linh hồn này cưỡng ép cha phải loại bỏ họ. Những kẻ khác thì hoài nghi lòng nhân lành của cha và không thèm cảm hưởng tình thân ngọt ngào trong tâm hồn họ. Họ đi tìm cha ở tận xa vời và không tìm thấy cha. Việc họ ngờ vực lòng nhân lành của cha khiến cha rất đớn đau.
Nếu cái chết của cha vẫn chưa làm các con chịu tin vào tình yêu cha, thế thì còn gì nữa? Thường có linh hồn gây vết thương chí mạng cho cha, thế mà có ai an ủi cha đâu. Họ sử dụng ân sủng cha ban để xúc phạm đến cha. Có những linh hồn khinh dễ những ân thánh và bằng chứng tình yêu của cha. Họ không muốn nghe lời mời gọi của cha, nhưng tiếp tục lao xuống vực thẳm hỏa ngục. Sự hư mất của các linh hồn này đẩy cha vào một nỗi phiền sầu đến chết. Mặc dù là Thiên Chúa, nhưng cha không thể giúp đỡ một linh hồn như thế, vì họ khinh dễ cha. Họ có ý chí tự do, nên có thể khinh bỉ hoặc yêu mến cha. Còn con là thừa tác viên quảng phát lòng thương xót của cha. Con hãy nói cho toàn thế giới về lòng nhân lành của cha, và như vậy con sẽ an ủi trái tim cha. Cha sẽ cho con biết nhiều hơn khi con tâm sự với cha trong thẳm sâu linh hồn. Ở đó không ai có thể quấy rối những hành động của cha. Ở đó cha nghỉ ngơi như trong khu vườn rào kích. Nội tâm linh hồn tôi như một thế giới bao la huy hoàng. Chỉ có Thiên Chúa và tôi sống ở đó. Ngoại trừ Thiên Chúa, không ai được phép vào trong đó. Lúc khởi đầu cuộc sống với Chúa, tôi bị choáng ngợp và sợ hãi. Sự chói chang của Chúa khiến tôi bị mù, và tôi tưởng người không ở trong tâm hồn tôi. Tuy nhiên, đó lại là những giờ phút Thiên Chúa đang hoạt động trong linh hồn tôi. Tình yêu ngày càng trở nên tinh rồng mạnh mẽ hơn, và Thiên Chúa đã đưa ý chí tôi đến chỗ kết hợp thấm thiết hơn với thánh ý người. Không ai sẽ hiểu được những gì tôi trải nghiệm trong lâu đài tráng lệ linh hồn tôi, nơi tôi được liên lụy chung sống với người dấu yêu của tôi. Không vật ngoại lai nào cản trở được sự kết hợp giữa tôi với người. Cho dù tôi có dùng những lời mạnh mẽ nhất đi nữa, chúng cũng chẳng diễn tả được một chút việc linh hồn tôi hân hoan trong hạnh phúc và tình yêu khôn xiết vĩ đại và tinh tấn như dòng suối trào tuôn là chính Thiên Chúa. Tâm trí tôi được ngập tràn Thiên Chúa đến độ thể xác cũng cảm nhận được và được chia sẻ những niềm hoan lạc này. Mặc dù Thiên Chúa có những cách tiếp xúc khác nhau với cùng một linh hồn, tuy nhiên tất cả đều phát nguyên từ một nguồn mạnh. Vào một dịp nọ, tôi nhìn thấy Chúa Giêsu khác lạ, và người phán với tôi: cha khác. Khi tôi dâng nước cho Chúa, người cầm lấy nhưng không uống và liền biến đi. Trang phục của Chúa giống như trong hồi thương kho. Khi con suy nghĩ về những điều cha cho con biết từ nơi thẳm sâu tâm hồn, con sẽ được nhiều lợi ích hơn là khi đọc nhiều sách vở. Ôi, nếu các linh hồn muốn lắng nghe tiếng cha nói trong nơi sâu thẳm tâm hồn, họ sẽ đạt đến đỉnh cao trọn lành trong một thời gian chóng vánh. Ngày 8 tháng Giêng năm 1936, khi đến gặp Đức Tổng Giám mục,
tôi thưa với Ngài rằng Chúa Giêsu yêu cầu tôi hãy khẩn cầu lòng thương xót Chúa cho thế giới, và Người còn muốn có một hội dòng để cầu khẩn lòng thương xót cho thế giới. Tôi xin Ngài ban phép cho tất cả những điều Chúa Giêsu đang yêu cầu tôi. Đức Tổng Giám mục đáp rằng: Này chị, về vấn đề cầu nguyện, tôi ban phép và thậm chí còn khuyến khích chị hãy cầu nguyện hết sức cho thế giới và khẩn nài lòng thương xót Chúa, vì lòng thương xót Chúa là điều tất cả chúng ta đều cần thiết. Và tôi tin rằng cha giải tội của chị chắc chắn cũng không cấm chị cầu nguyện với ý chỉ này. Nhưng này chị, về vấn đề hội dòng mới, chị hãy chờ đợi một thời gian nữa để mọi sự có thể thuận lợi hơn. Điều này tự nó là tốt, nhưng không cần phải vội vàng. Nếu đó là thánh ý Thiên Chúa thì sẽ được thực hiện, dù sớm hoặc muộn hơn một chút. Tại sao lại không được nhỉ? Hiện đã có nhiều hội dòng khác nhau. Hội dòng này cũng sẽ ra đời nếu Thiên Chúa muốn như vậy. Chị hãy hoàn toàn an tâm. Chúa Giêsu có thể làm được mọi sự. Chị hãy nỗ lực sống kết hợp mật thiết hơn với Thiên Chúa và đừng nản lòng. Những lời này làm tôi ngập tràn niềm vui. Khi tôi rời tòa tổng giám mục, tôi được nghe những lời này trong linh hồn. Để củng cố tâm trí con, cha nói qua các vị đại diện của cha phù hợp với những gì cha đòi hỏi con. Nhưng con hãy biết rằng điều này sẽ không phải luôn luôn như vậy đâu. Người ta sẽ chống đối con trong nhiều việc, và qua đó ân sủng cha sẽ tỏ hiện nơi con. Và đó là bằng chứng hiển nhiên cho thấy vấn đề này chính là hoạt động của cha. Riêng với con đừng sợ gì hết. Cha luôn ở với con. Hỡi ái nữ của cha, con hãy biết điều này. Đó là mọi thụ tạo, dù biết hay không biết, dù muốn hay không muốn, họ luôn luôn làm trọn thánh ý của cha. Một lần kia, tôi bỗng nhìn thấy Chúa Giêsu trong uy linh cao trọng, và Người phán những lời này với tôi: Hỡi ái nữ của cha, nếu con muốn, cha sẽ lập tức tạo thành một thế giới mới, xinh đẹp hơn thế giới này, và con sẽ sống suốt cuộc đời còn lại của con ở đó. Tôi liền thưa lại: Con không muốn một thế giới nào hết. Con chỉ muốn Chúa. Lạy Chúa Giêsu, con muốn yêu mến Chúa bằng chính tình yêu Chúa đã mến thương con. Con chỉ khẩn nài Chúa một điều: xin ban cho trái tim con khả năng yêu mến Chúa. Con rất ngạc nhiên về đề nghị của Chúa. Lạy Chúa Giêsu của con, những thế giới này có là gì với con đâu. Cho dù Chúa ban cho con 1000 thế giới đi nữa, chúng có là gì với con đâu. Lạy Chúa Giêsu, Chúa quá biết trái tim con đang mòn mỏi khát mong Chúa. Tất cả những gì không phải là Chúa đều chẳng là gì với con cả. Vào lúc ấy, tôi không còn thấy gì nữa, nhưng một sức mạnh lạ lùng xâm chiếm linh hồn tôi. Một ngọn lửa kỳ diệu bừng lên trong tâm hồn tôi, và tôi chịu một cơn hấp hối vì Chúa. Khi ấy, tôi nghe những lời này: Cha không kết hợp với linh hồn nào mật thiết như với con, và như cách Cha đang làm với con. Đó là vì lòng khiêm nhường sâu xa và lòng mến nồng nàn
con dành cho cha. Vào một dịp kia, tôi được nghe những lời này trong mình. Mỗi cái động của trái tim con, cha đều biết hết. Hỡi ái nữ của cha, con hãy biết rằng một ánh mắt của con hướng về một người khác sẽ gây ra thương tích cho cha hơn là nhiều tội lỗi của một người khác. Tình yêu xua trừ sợ hãi. Vì tôi đã đến được chỗ yêu mến Thiên Chúa bằng tất cả hữu thể và tất cả sức mạnh của tâm hồn, nên nỗi sợ hãi đã xa lánh tôi. Giả như có nghe thấy những điều đáng sợ về phép công thẳng của Thiên Chúa, có lẽ tôi cũng không sợ hãi chút nào, vì tôi rất hiểu người. Thiên Chúa là tình yêu, và thần khí của người là an bình. Giờ đây tôi thấy các việc tôi đã làm vì tình yêu thì trọn lành hơn các việc tôi đã làm vì sợ hãi. Tôi phó thác toàn thân cho Thánh Ý Chúa. Xin người hãy dùng tôi tùy ý, và tôi vẫn yêu mến người. Khi hiệp lễ, tôi kêu nài và khẩn xin Đấng Cứu Thế chữa lành lưỡi tôi, để tôi đừng lỗi đức ái với người lân cận. Lạy Chúa Giêsu, Chúa biết con tha thiết ước ao được ẩn mình đi, để đừng ai còn biết đến con nữa, ngoại trừ trái tim rất dịu dàng của Chúa. Con muốn làm một nụ hoa động thảo bé mọn, ẩn mình giữa bụi cỏ, vô danh giữa một khu vườn lộng lẫy rào kính. Trong đó có những bông huệ và bông hồng xinh đẹp. Người ta có thể nhận ra bông hồng xinh đẹp và bông huệ khả ái từ xa, nhưng để nhìn thấy một bông hoa động thảo bé bỏng, người ta phải cúi mình xuống. Chỉ có hương thơm của nó là ngát bay. Ôi, hạnh phúc biết bao nếu con có thể ẩn mình như thế. Ôi, Đấng Lan Quân thần linh của con, bông hoa tâm hồn con và hương thơm tình yêu trong sạch của con đều là cho Chúa. Linh hồn con đắm đuối trong Chúa. Ôi Thiên Chúa hằng hữu, kể từ phút giây Chúa lôi cuốn con đến với Chúa. Ôi Chúa Giêsu, càng hiểu biết Chúa, con càng tha thiết khát khao Chúa. Trong trái tim Chúa Giêsu, tôi đã biết rằng giữa thiên đàng còn có một thiên đàng khác, không phải cho tất cả, nhưng chỉ các linh hồn ưu tuyển mới được vào. Hạnh phúc vô biên cho linh hồn nào được ngụp lặng trong đó. Ôi Thiên Chúa của con làm sao diễn tả được điều này, dù chỉ trong một mức độ sơ sài nhất. Các linh hồn được thần tính Chúa thấu nhập và chuyển đi từ ánh sáng này đến ánh sáng khác. Ánh sáng bất biến, không bao giờ đơn điệu, luôn luôn tân kỳ mặc dù bất biến. Ôi Thiên Chúa ba ngôi, xin Chúa tỏ mình Chúa cho các linh hồn. Lạy Chúa Giêsu của con, không gì tốt hơn cho một linh hồn bằng những sỉ nhục. Trong sự khinh dễ có bí quyết hạnh phúc khi linh hồn nhận thức rằng tự mình họ chỉ là sự xấu xa và hư vô, còn những gì tốt đẹp nơi họ đều là tặng ân Thiên Chúa. Khi linh hồn nhìn thấy mọi sự đều được ban như không, và tự mình, linh hồn chỉ có sự khốn nạn,
thì đó là sức nâng đỡ cho linh hồn trong hành vi liên lụy sắp mình trước uy nghi Thiên Chúa. Khi nhìn thấy linh hồn trong tâm tình ấy, Thiên Chúa sẽ đeo bám họ bằng những ân sủng của người. Linh hồn tiếp tục dìm mình sâu hơn trong vực thẳm hư vô và nhu cầu của họ, và Thiên Chúa dùng quyền toàn năng của người để nâng linh hồn ấy lên. Nếu có một linh hồn thực sự hạnh phúc trên trần gian này, thì chỉ có thể đó là linh hồn khiêm nhường. Lúc đầu, tính tự ái sẽ phải đau đớn vì điều này. Nhưng sau khi linh hồn đã chiến đấu can trường, Thiên Chúa sẽ ban nhiều ánh sáng cho họ, được nhìn thấy mọi sự đều xấu xa và giả dối. Chỉ còn một mình Thiên Chúa trong lòng họ. Một linh hồn khiêm nhường, không tự tin, nhưng đặt tất cả sự tín thác của họ nơi Thiên Chúa. Thiên Chúa bảo vệ linh hồn khiêm nhường và tỏ cho họ những bí nhiệm. Linh hồn được sống trong niềm hạnh phúc tràn ngập mà không ai có thể hiểu được. Một tối kia, một người chị em đã qua đời. Người trước kia đã từng viếng thăm tôi một vài lần, hiện đến với tôi. Lần đầu tiên khi tôi gặp chị rất đau đớn, và dần dần những đau đớn này được giảm bớt. Lần này chị rạng rỡ trong hạnh phúc và cho tôi biết chị đã về thiên đàng. Chị cho tôi biết Thiên Chúa đã thử thách nhà dòng chúng tôi, vì mẹ tổng quyền đã ngã theo những ngờ vực và không tin những điều tôi đã trình cho mẹ về linh hồn này. Hơn nữa, như một bảo chứng về việc chị hiện giờ đã ở trên thiên đàng, Thiên Chúa sẽ chúc lành cho nhà dòng chúng tôi. Sau đó, chị đến gần bên và hôn tôi một cách chân tình, rồi chào. Bây giờ em phải ra đi. Tôi đã hiểu được ba trạng thái của cuộc sống một linh hồn rất gắn bó với nhau, tức là cuộc sống ở trần gian, dưới luyện ngục và trên thiên đàng. Tôi đã nhiều lần nhận thấy Thiên Chúa thử thách một số người về những điều mà người đã tỏ cho tôi, vì thái độ hoài nghi làm phiền lòng Chúa Giêsu. Một lần kia, thấy Thiên Chúa đã thử thách Đức Tổng Giám mục vì Ngài chống đối và ngờ vực về công cuộc. Tôi cảm thấy hối tiếc và nài xin Chúa, và người đã giảm bớt đau khổ cho Ngài. Thiên Chúa rất buồn phiền về thái độ thiếu tin tưởng vào Chúa, và vì thế một số linh hồn đã đánh mất nhiều ân sủng. Sự ngờ vực gây đau khổ cho trái tim Chúa Giêsu vô cùng nhân lành và yêu thương chúng ta. Một linh mục đôi khi cũng nên hoài nghi để xác minh tốt hơn tính cách xác thực các ân huệ được ban cho một linh hồn. Nếu Ngài làm như thế, cốt đưa linh hồn đến chỗ kết hiệp mật thiết hơn với Thiên Chúa, Ngài sẽ được một phần thưởng cao trọng khôn tả. Nhưng có một sự khác biệt rất lớn những điều này với thái độ khinh dễ và nghi ngờ các ân thánh nơi một linh hồn đơn thuần, chỉ vì không thể thấu hiểu hoặc cậy vào trí khôn để dò xét những vấn đề. Thái độ này làm mất lòng Chúa. Tôi rất thương hại cho những linh hồn gặp phải các linh mục thiếu kinh nghiệm. Một lần kia, một linh mục xin tôi cầu nguyện cho Ngài.
Tôi hứa cầu nguyện và xin phép Ngài để được thực hiện một hành vi cầu chi. Khi được phép rồi, tôi ước mong nhường hết những ân sủng lòng nhân lành Chúa muốn ban cho tôi trong ngày hôm ấy cho vị linh mục. Và tôi nài xin Chúa Giêsu đoái thương trút xuống mình tôi tất cả những đau khổ cực hình trong ngoài mà lẽ ra vị linh mục sẽ phải lãnh nhận trong ngày hôm ấy. Chúa đã đáp ứng phần nào lời xin của tôi. Tức thì mọi thứ khó khăn và chống đối không biết từ đâu thình lình ập tới, nhiều đến nỗi một chị đã nhận định Chúa Giêsu đã phải nhúng vào, vì mọi người đều làm khó dễ tôi. Những lời tố cáo hoàn toàn vô căn cứ, đến độ những điều các chị này trưng ra thì các chị khác lại phủ nhận. Còn tôi hiến mình chịu đựng tất cả trong im lặng để cầu nguyện cho vị linh mục. Nhưng như thế vẫn chưa hết. Tôi bắt đầu cảm nghiệm những đau khổ nội tâm. Lúc đầu tôi bị đè bẹp dưới cơn buồn nản và nảy sinh ác cảm với các chị em. Sau đó một tâm trạng bấp bênh làm tôi rất khổ sở. Tôi không sao cầm trí được trong giờ cầu nguyện. Nhiều chuyện đâu đâu chi phối đầu óc tôi. Khi đã mệt nhòi, tôi vào nhà nguyện. Thế rồi một nỗi đau đớn kỳ lạ xâm chiếm linh hồn, khiến tôi bật khóc tấm tức. Bây giờ tôi nghe một tiếng nói trong linh hồn: "Kìa, ái nữ của cha, sao con lại khóc? Dù sao con cũng đã hiến mình đón nhận những đau khổ này mà. Con hãy biết những gì con đang gánh chịu thay cho linh hồn kia chỉ mới là một phần nhỏ mà thôi. Ngài còn đau khổ hơn con rất nhiều." Tôi liền thưa với Chúa: "Sao Chúa lại xử với Ngài như vậy?" Chúa cho tôi biết những đau khổ ấy đem lại 3 triều thiên cho Ngài. Đó là triều thiên trinh khiết, triều thiên linh mục và triều thiên tử đạo. Lúc ấy, một niềm hoan hỷ vô bờ dạt vào linh hồn tôi khi thấy vinh quang cao vời đang chờ đón Ngài trên thiên quốc. Ngay lúc đó, tôi cất tiếng hát kinh Te Deum để tạ ơn Chúa vì hồng ân đặc biệt này, tức là được biết cách Chúa đối xử với những linh hồn được tuyển chọn để sống mật thiết với người. Như thế, mọi đau khổ đều chẳng là gì khi sánh với những điều đang chờ đợi chúng ta trên thiên đàng. Một hôm sau thánh lễ, tôi bỗng nhiên nhìn thấy cha giải tội đang dâng lễ trước bức hình Mẹ Thiên Chúa tại nhà thờ Thánh Michael. Lúc ấy đang giờ dâng lễ vật. Tôi nhìn thấy Chúa Giêsu hài đồng bám chặt vào cha như đang chạy trốn điều gì, và đến nương náu nơi cha. Đến giờ hiệp lễ, Chúa biến đi như thường lệ. Bỗng nhiên tôi nhìn thấy Mẹ Thiên Chúa dùng áo choàng che chở cho cha và nói: "Hãy can đảm lên, con mẹ, can đảm lên." Mẹ còn nói điều gì nữa mà tôi không nghe thấy. Ôi, tôi tha thiết khát mong mọi linh hồn đều ca ngợi lòng thương xót Chúa. Hạnh phúc cho linh hồn nào kêu cầu lòng thương xót Chúa. Họ sẽ thấy Chúa bảo bọc họ như vinh quang riêng của người, như chính người đã phán. Ai dám chống lại Thiên Chúa? Hỡi tất cả các linh hồn, hãy ca tụng lòng thương xót Chúa bằng cách suốt đời tin tưởng vào lòng thương xót ấy, nhất là trong giờ lâm tử.
Hỡi linh hồn dấu yêu, đừng sợ hãi, cho dù bạn là ai. Lạy Chúa, tội nhân càng khốn nạn, càng được quyền lớn lao đối với lòng thương xót Chúa. Ôi đấng chí thiện vô song, Thiên Chúa đã cúi mình xuống với tội nhân trước. Ôi Chúa Giêsu, con ước ao tán dương lòng thương xót Chúa thay cho muôn vàn linh hồn. Ôi Chúa Giêsu của con biết rõ mình sẽ phải nói mãi cho các linh hồn về lòng nhân lành Chúa, về lòng thương xót khôn lường của Chúa. Một dịp kia, khi có người xin tôi cầu nguyện, tôi được gặp Chúa và thưa với người: Lạy Chúa, con đặc biệt yêu mến những linh hồn được Chúa yêu thương. Và Chúa Giêsu đáp lại: Còn Cha ban những ơn đặc biệt cho những linh hồn được con cầu nguyện. Chúa Giêsu bảo vệ tôi một cách kỳ diệu. Thực vậy, đó là một hồng ân đặc biệt Chúa ban mà tôi đã được cảm nghiệm từ lâu nay. Một lần kia, khi một người chị em của chúng tôi lâm bệnh nguy tử, toàn thể cộng đoàn đã họp lại bên sự hiện diện của một linh mục, người đã ban phép giải tội cho bệnh nhân. Bỗng nhiên, tôi nhìn thấy nhiều thần dữ đang đuổi. Khi đó, quên mất mình đang giữa chị em, tôi cầm ngay que nước phép và vẫy vào bọn quỷ. Bọn chúng lập tức biến mất. Tuy nhiên, khi chị em về đến phòng ăn, mẹ bề trên cho biết đúng ra tôi không được vẫy nước phép vào bệnh nhân đang khi có linh mục hiện diện, vì đó là công việc của Ngài. Tôi đã đón nhận lời sửa bảo với tinh thần khiêm tốn, nhưng nước phép quả thật rất hữu ích cho các người hấp hối. Lạy Chúa Giêsu của con, Chúa biết rằng tự sức con yếu đuối dường nào. Vì vậy, chính Chúa hãy hướng dẫn các việc của con. Lạy Chúa Giêsu, xin Chúa nhớ rằng không có Chúa, con sẽ không làm giúp ích được việc gì cả. Nhưng có Chúa, con sẽ đảm nhận những công việc khó khăn nhất. Ngày 29 tháng Giêng năm 1936, buổi tối, khi ở trong phòng riêng, tôi bỗng nhìn thấy một vầng sáng lớn và một thánh giá màu xám lơ lửng trên vầng sáng ấy. Thình lình, tôi thấy mình được cất lên gần thánh giá. Tôi chăm chú nhìn thánh giá, nhưng không hiểu gì. Vào lúc ấy, tôi được thấy Chúa Giêsu, và rồi thánh giá biến đi. Chúa Giêsu đang hiển ngự trong vầng sáng, chân người ngập trong ánh sáng đến tận đầu gối. Thành ra tôi không thấy được. Chúa Giêsu nghiêng về bên tôi, âu yếm nhìn và tỏ cho tôi biết về thánh ý Chúa Cha trên trời. Người cho tôi biết linh hồn hoàn hảo và thánh thiện nhất là linh hồn làm theo thánh ý Chúa Cha. Nhưng số ấy không nhiều, và người đặc biệt yêu thương dõi theo linh hồn nào sống theo thánh ý người. Chúa Giêsu còn cho tôi biết tôi đang thực thi hoàn hảo thánh ý Thiên Chúa. Và Ngài nói: và vì vậy, Cha kết hợp và tình tự với con một cách đặc biệt và thấm thiết.
Thiên Chúa ấp ủ linh hồn nào sống theo thánh ý người bằng một tình yêu khôn lường. Tôi đã hiểu Thiên Chúa yêu thương chúng ta. Mặc dù Thiên Chúa đơn giản, nhưng không thể thấu hiểu được người. Mặc dù Thiên Chúa uy nghi cao cả, nhưng giao tiếp với người thật dễ dàng. Tôi không cảm thấy được tự do và thoải mái với ai cho bằng với Thiên Chúa. Ngay cả người mẹ và đứa con nhỏ dấu yêu của bà cũng không hiểu nhau như Thiên Chúa và tôi. Trong lúc được kết hợp với Chúa, tôi nhìn thấy hai người kia và được biết về tình trạng thê thảm của linh hồn họ. Mặc dù họ đang ở trong tình cảnh đáng buồn, nhưng tôi tin tưởng rồi họ cũng sẽ được tán dương lòng thương xót Chúa. Lúc ấy tôi nhìn thấy một người kia, và phần nào tình trạng linh hồn Ngài cùng những thử thách Chúa đang gửi đến cho Ngài. Những đau đớn Ngài chịu là những thống khổ tâm hồn ghê rợn đến độ tôi cảm thấy quá tội nghiệp, nên thưa cùng với Chúa: sao Chúa lại xử với Ngài như vậy? Chúa cho tôi biết vì 3 triệu thiên cho Ngài. Chúa Giêsu đã cho tôi biết về vinh quang không thể tưởng tượng đang chờ đón những ai đau khổ giống người ở đời này. Họ cũng sẽ được nên giống Chúa Giêsu trong vinh quang. Chúa Cha trên trời sẽ công nhận và tưởng thưởng linh hồn chúng ta khi nhìn thấy hình ảnh con người ở nơi chúng ta. Tôi hiểu rằng được nên một trong đau khổ với Chúa Giêsu là một hồng ân cho chúng ta đang khi còn sống ở đời này. Tôi nhìn thấy các linh hồn thanh sạch và vô tội đang gánh chịu phép công thẳng Thiên Chúa đánh phạt. Họ là những của lễ nâng đỡ thế giới và làm trọn những gì còn thiếu trong cuộc khổ nạn của Chúa Giêsu. Con số những linh hồn ấy không nhiều lắm. Tôi rất mừng vì Chúa đã cho tôi biết có những linh hồn như vậy. Ôi Thiên Chúa Ba Ngôi Chí Thánh, Thiên Chúa hằng hậu, con cảm tạ Chúa vì đã cho con được biết sự cao trọng và khác biệt giữa những cấp độ vinh quang mà các phúc nhân đang được hoan hưởng. Thật khác biệt biết bao trong sự hiểu biết Chúa giữa cấp độ này với cấp độ khác. Ôi, ước chi người ta biết được điều này. Lạy Chúa, giả như có thể đạt thêm một cấp độ nữa mà thôi, con cũng vui lòng cam chịu hết mọi khổ hình của các đấng tử đạo hợp lại. Quả thật, đối với tôi, mọi hình khổ chẳng là gì nếu so với vinh quang đang chờ đợi chúng ta trong cõi đời đời. Lạy Chúa, xin hãy dìm con trong đại dương thần tính của Chúa và cho con được hiểu biết Chúa. Vì càng hiểu biết Chúa, con càng khao khát và càng yêu mến Chúa. Con cảm thấy như có một vực thẳm trong linh hồn con mà chỉ mình Chúa mới có thể lấp đầy. Con mất hút trong Chúa như một giọt nước hòa tan giữa đại dương. Chúa đã tự hạ đến với nỗi khốn cùng của con như một tia sáng mặt trời rọi xuống sa mạc khô cằn sỏi đá. Và dưới ảnh hưởng những tia sáng Chúa ban, linh hồn con đâm chồi nảy lộc xanh ngát, đơm bông kết trái, trở nên một khu vườn xinh tốt cho Chúa nghỉ ngơi. Lạy Chúa Giêsu của con, dù được những ơn thánh Chúa ban,
con vẫn nhìn thấy và cảm nghiệm tất cả nỗi khốn cùng của con. Con bắt đầu ngày sống của con bằng chiến đấu, và kết thúc cũng bằng chiến đấu. Ngay khi con vừa vượt qua chướng ngại này, 10 chướng ngại khác lại xuất hiện thế vào chỗ đó. Nhưng con không lo lắng, bởi biết đây là thời gian chiến đấu, chứ không phải an nhàn. Khi gánh nặng chiến đấu trở nên quá sức, con tung mình như một đứa con nhỏ vào vòng tay hiền phụ trên trời, và tin rằng con sẽ không phải hư mất. Lạy Chúa Giêsu của con quá hứng chiều về đàn dưỡng, và điều này buộc con phải thường xuyên tỉnh thức. Nhưng con không nản lòng. Con tin tưởng ơn Chúa còn dư dật hơn nữa trong cảnh khốn nạn cùng cực ấy. Giữa những gian truân và nghịch cảnh cam go nhất, tôi không đánh mất bình an nội tâm hoặc sự quân bình bên ngoài, và điều này làm nản lòng những người chống đối tôi. Nhẫn nhục khi bị chống đối sẽ đem lại sức mạnh cho linh hồn. Ngày 2 tháng 2 năm 1936, vào buổi sáng, khi hồi chuông đánh thức vang lên, tôi còn bị cơn buồn ngủ trĩu nặng đến nỗi nếu không nhảy ngay vào nước, tôi không sao thắng lướt được. Khi tôi nguyện gặm, một đàn tư tưởng lạ kỳ đông đúc ùng ùng kéo vào đầu, khiến tôi phải chiến đấu suốt giờ. Đến giờ kinh cũng như thế. Nhưng đến khi thánh lễ bắt đầu, một sự tĩnh lặng và hoang lạc tràn ngập linh hồn tôi. Khi ấy tôi nhìn thấy Đức Mẹ và Chúa Giêsu hài đồng, còn Thánh cả Giuse đứng sau hai ngài. Đức Mẹ rất thánh nói với tôi: con hãy đón nhận kho tàng dấu yêu nhất của mẹ. Rồi trao Chúa Giêsu hài đồng cho tôi. Khi tôi đã ẵm Chúa Giêsu hài đồng trên tay, Mẹ Thiên Chúa và Thánh cả Giuse biến đi. Tôi còn lại một mình với Chúa Giêsu hài đồng. Tôi thân thưa với Chúa. Con biết Chúa là Thiên Chúa và là đấng tạo hóa của con, mặc dù Chúa thật bé bỏng. Chúa Giêsu dang đôi tay nhỏ xíu của người cho tôi, rồi nhìn tôi nhoẻn một nụ cười. Tâm trí tôi thỏa thuê niềm vui khôn sánh. Khi đó bỗng Chúa Giêsu biến đi, và đến giờ hiệp lễ, tôi cùng các chị em lên bàn thánh, linh hồn hết sức cảm động. Sau hiệp lễ, tôi được nghe những lời này trong linh hồn: Cha ở trong tâm hồn con, đấng con đang bồng ẵm trên tay. Lúc đó tôi khẩn cầu Chúa Giêsu cho cha Sophocco, xin Chúa ban cho ngài ơn chiến đấu và cất thử thách đi cho ngài. Chúa Giêsu phán: con xin thế nào thì được như vậy, nhưng công phúc của ngài vẫn không bị giảm bớt. Niềm vui phủ phê linh hồn tôi vì Thiên Chúa quá tốt lành và nhân hậu. Thiên Chúa ban tất cả những gì chúng ta kêu xin với lòng tin tưởng. Sau mỗi lần thưa chuyện với Chúa, linh hồn tôi trở nên mạnh mẽ khác thường và no thỏa một niềm bình an sâu xa, đem đến cho tôi lòng can trường
đến nỗi không còn sợ gì trên trần gian, ngoại trừ sợ làm cho Chúa phiền lòng. Lạy Chúa Giêsu của nhân vì lòng nhân lành của trái tim vô cùng tự ái Chúa, con van lơn Chúa hãy nguôi cơn nghĩa nộ và tỏ cho chúng con được thấy lòng thương xót của Chúa. Chớ vì những thương tích Chúa trở nên kiên thuận che chở chúng con cho khỏi phép công thẳng của Chúa Cha. Lạy Thiên Chúa, con đã được biết Chúa là nguồn mạch thương xót, hằng nuôi sống và bổ dưỡng mọi linh hồn. Ôi vĩ đại thay lòng thương xót Thiên Chúa, vượt quá mọi phẩm tính khác của người. Lòng thương xót là ưu phẩm cao cả nhất của Thiên Chúa. Mọi vật chung quanh đều nói cho con về điều này. Lòng thương xót Chúa là sự sống của các linh hồn. Lòng thương xót Chúa thật vô bờ. Lạy Chúa, xin nhìn đến chúng con và đối xử với chúng con theo lượng nhân từ vô cùng của Chúa, theo như lòng thương xót cao vời của Chúa. Một lần kia, tôi nghi ngờ không biết đã có điều gì xảy đến với tôi và xúc phạm nặng nề đến Chúa Giêsu hay không. Vì không giải quyết được vấn đề, tôi quyết định không hiệp lệ, và trước tiên phải đi xưng tội. Mặc dù ngay lúc ấy tôi đã thực hiện một hành vi ái hối, vì đó là thói quen sau mỗi lần tôi ngã phạm, dù trong điều nhỏ mọn nhất. Trong những ngày không được rước lễ, tôi không cảm nhận được sự hiện diện của Chúa. Điều này khiến tôi đớn đau khôn xiết, nhưng tôi chấp nhận như một hình phạt vì tội lỗi mình. Tuy nhiên, lúc xưng tội, tôi đã bị quở trách vì không rước lễ, bởi vì điều xảy đến với tôi không phải là một cản trở cho việc hiệp lễ. Sau khi xưng tội, tôi hiệp lễ trở lại và được thấy Chúa Giêsu. Người phán với tôi: hỡi ái nữ của Cha, con hãy biết rằng qua việc không kết hợp với Cha lúc hiệp lễ, con đã làm Cha đau buồn hơn là việc con lỗi phạm trong điều nhỏ mọn ấy. Một ngày kia, tôi nhìn thấy một nhà nguyện nhỏ. Trong đó có 6 nữ tu đang hiệp lễ từ tay Cha giải tội của tôi. Ngài mặc một chiếc áo giúp trắng và đeo dây các phép. Trong nhà nguyện không có các đồ trang trí, cũng không có bàn quỳ. Sau hiệp lễ, tôi nhìn thấy Chúa Giêsu như được vẽ trong bức hình. Chúa Giêsu đi ra và tôi gọi theo: lạy Chúa, nỡ nào Chúa có thể đi qua mà không nói gì với con sao? Không có Chúa, con không thể làm gì được. Chúa phải ở lại với con và chúc lành cho con, cho cộng đoàn này và quê hương của con nữa. Chúa Giêsu làm dấu thánh giá chúc lành và phán: con đừng sợ hãi, Cha luôn ở với con. Vào 2 ngày trước mùa chay, chúng tôi làm một giờ chầu đền tạ chung với các thiếu nữ. Trong những giờ ấy, tôi nhìn thấy Chúa Giêsu sau lúc người chịu đánh đòn. Linh hồn tôi cảm thấy một nỗi đau đớn vô ngần. Dường như tất cả những cực hình ấy đang hành hạ thân xác và linh hồn tôi.
ngày 1 tháng 3 năm 1936. Hôm nay trong giờ thánh lễ, tôi cảm thấy một sức mạnh kỳ lạ thôi thúc tôi bắt tay thi hành những ý muốn của Thiên Chúa. Tôi được một tri thức rõ ràng về các điều Chúa đang yêu cầu tôi, đến độ nếu tôi nói mình không hiểu người đòi hỏi tôi những gì, thì quả thật tôi đang nói dối, bởi vì Chúa tỏ thánh ý người cho tôi quá rõ ràng. Và hiển nhiên tôi không còn một bóng mờ nghi nan nào về các điều ấy. Tôi thừa nhận thật là một sự vô ơn hết sức, trân tráo, nếu tôi trì hoãn công việc mà Chúa muốn thực hiện, để người được vinh quang và đem lại lợi ích cho vô số các linh hồn. Chúa đang dùng tôi như một dụng cụ khốn cùng để thực hiện các chương trình lòng thương xót muôn đời của người. Quả thật, linh hồn tôi tệ bạc biết bao nếu cứ chống lại thánh ý Thiên Chúa. Không còn gì sẽ làm tôi dừng lại được nữa, cho dù bách hại, đau khổ, cười nhạo, đe dọa, năn nỉ, cơ hàn, xu nịnh, tình thân, bạn bè, thù nghịch. Dù những điều tôi đang trải qua hiện tại hoặc sẽ xảy đến trong tương lai, hoặc sự căm hận của hỏa ngục, không gì có thể cản trở tôi trong việc thực thi thánh ý Thiên Chúa. Tôi không cậy dựa vào sức mình, nhưng vào quyền toàn năng Thiên Chúa, bởi vì người ban cho tôi ơn biết thánh ý của người và ơn làm trọn thánh ý ấy. Tôi không thể không thừa nhận nhiên tính thấp hèn của tôi, vùng vẫy chống lại điều này và tỏ ra các dục vọng của nó. Thế là bùng ra một cuộc chiến kịch liệt trong linh hồn tôi, giống như cuộc chiến của Chúa Giêsu trong vườn cây dầu. Tôi cũng kêu lên cùng Thiên Chúa Cha hành hữu: nếu có thể được, xin cất chén này khỏi con, nhưng đừng theo ý con, nhưng là ý Cha. Nguyện ý Cha được nên trọn. Những gì con sắp trải qua không có gì là bí mật với con cả, nhưng với đầy đủ ý thức, con xin chấp nhận những gì Chúa gửi đến cho con. Ôi lạy Chúa, ôi Thiên Chúa nhân lành, con tín thác nơi Chúa, và con ước ao được làm người đầu tiên tỏ cho Chúa thấy lòng tín thác mà Chúa đòi hỏi các linh hồn. Ôi đấng chân lý hằng hữu, xin giúp con và soi sáng cho con trên những nẻo đường cuộc đời, và cho thánh ý Chúa được nên trọn nơi con. Lạy Thiên Chúa của con không ước ao điều gì khác ngoài việc thánh ý Chúa được nên trọn. Điều ấy dù khó khăn hay dễ dàng cũng không thành vấn đề. Con cảm thấy một sức mạnh phi thường thúc bách con hành động. Chỉ có một điều giữ con lại, đó là đức vâng lời thánh thiện. Ôi Chúa Giêsu của con, một đàn Chúa thôi thúc, một đàn Chúa giữ và kìm hãm con lại. Ôi Chúa Giêsu của con, ở đây nguyện xin thánh ý Chúa được nên trọn. Tôi vẫn ở trong tình trạng này trong suốt nhiều ngày, không một chút ngơi nghỉ, sức lực xuống dốc. Và mặc dù tôi không hé ra với ai vì điều này, nhưng mẹ bề trên đã nhận ra đau đớn của tôi và nhận xét diện mạo tôi đã biến đổi rất xanh xao. Mẹ bảo tôi phải đi ngủ sớm và ngủ nhiều hơn. Mẹ còn cho người đem cho tôi một ly sữa nóng vào buổi tối.
mẹ có một tâm hồn hiền mẫu, đầy ân cần và hết sức giúp đỡ tôi. Nhưng trong trường hợp các đau khổ thiêng liêng, những điều bề ngoài không có ảnh hưởng và không đem lại bao nhiêu khuây khỏa. Kính tòa cáo giải là nơi tôi kính múc sức mạnh và an ủi, vì biết rằng không bao lâu nữa tôi sẽ có thể bắt đầu hành động. Thứ năm, khi đang trở về phòng riêng, tôi nhìn thấy trên đầu một bánh thánh vô cùng sáng láng, và tôi nghe một tiếng nói dường như phát ra từ bánh thánh trên cao. Trong bánh thánh là sức mạnh của con. Sức mạnh ấy sẽ bảo vệ con. Sau những lời ấy, thị kiến cũng chấm dứt, và một nguồn sức mạnh lạ lùng tràn vào linh hồn tôi. Tôi được ơn soi sáng kỳ diệu, cho biết điều thiết yếu để chứng tỏ lòng mến Thiên Chúa, đó là phải thi hành thánh ý người. Lạy Thiên Chúa chí thánh, Thiên Chúa hằng hữu, con muốn được óng ánh như một hạt ngọc nhỏ bé trên triều thiên thương xót của Chúa, mà vẻ đẹp của nó tùy thuộc vào ánh sáng và lòng thương xót vô bờ của Chúa. Tất cả những gì xinh đẹp trong linh hồn con đều thuộc về Chúa. Ôi lạy Chúa, tự mình con mãi mãi vẫn là hư vô. Đầu mùa chay, tôi xin Cha giải tội, ban một khổ chế trong thời gian chay tịnh này. Tôi được dạy đừng bớt phần thực phẩm, nhưng trong khi dùng bữa, hãy suy về việc Chúa Giêsu trên thập giá đã chấp nhận giấm chua và mật đắng. Đó sẽ là việc khổ chế cho tôi. Tôi đã không biết điều này rất ích lợi cho linh hồn tôi. Lợi ích ở chỗ là tôi được thường xuyên suy niệm về cuộc khổ nạn thảm thương của Chúa. Và như thế, trong lúc dùng bữa, tôi không còn bận tâm đến thực phẩm mình đang ăn, nhưng chỉ suy niệm về cuộc tử nạn Chúa Giêsu. Đầu mùa chay, tôi xin thay đổi chủ đề kiểm điểm của tôi, và tôi được dạy phải làm mọi sự với chủ ý ngay lành, để đền tạ thay cho các tội nhân đáng thương. Điều này giữ cho tôi liên lụy kết hợp với Thiên Chúa, và chủ ý này sẽ hoàn hảo hóa các hành động của tôi, bởi vì mọi sự tôi làm đều được thực hiện vì các linh hồn bất tử. Mọi khó nhọc và vất vả chẳng còn là gì khi tôi nghĩ rằng chúng sẽ giải hòa các linh hồn tội lỗi với Thiên Chúa. Đức Maria là đấng huấn luyện cho tôi. Mẹ luôn dạy tôi cách sống cho Chúa. Ôi Maria, tâm trí con được bừng lên trong sự dịu hiền và khiêm nhường của mẹ. Vào một dịp nọ, khi ghé vào nhà nguyện để chầu Chúa 5 phút và cầu nguyện cho một linh hồn kia, tôi hiểu ra rằng không phải lúc nào Thiên Chúa cũng chấp nhận những lời cầu nguyện và ban cho các linh hồn mà chúng ta nghĩ đến, nhưng Người sẽ ban những điều này cho các linh hồn khác. Vì thế, mặc dù không giúp làm nhẹ bớt cực hình lượng ngục cho các linh hồn chúng ta cầu nguyện cho, nhưng lời nguyện cầu của chúng ta không uổng phí. Sự hiệp thông thân thiết của một linh hồn với Thiên Chúa. Thiên Chúa đến với một linh hồn theo cách đặc biệt
mà chỉ mình người và linh hồn ấy biết mà thôi. Không ai nhận ra được sự hiệp thông mầu nhiệm ấy. Tình yêu thống trị mối kết hợp này, và mọi sự đều đạt được chỉ nhờ tình yêu. Chúa Giêsu ban mình cho linh hồn cách dịu dàng và ngọt ngào, và trong những nơi sâu nhiệm của người là sự bình an. Người ban cho linh hồn nhiều ân sủng, và cho họ được chia sẻ những tư tưởng muôn đời của người. Và rất thường, người còn tỏ cho họ biết những chương trình của người. Cha Anthas nói với tôi, nếu trong giáo hội của Chúa có một số linh hồn khẩn cầu lòng thương xót Chúa là điều rất tốt, bởi vì thực sự tất cả chúng ta đều cần đến lòng thương xót ấy. Sau những lời này, một ánh sáng ngoại thường tràn ngập linh hồn tôi. Ôi Thiên Chúa thật tốt lành dường bao. Ngày 18 tháng 3 năm 1936, một lần kia, tôi nài xin Chúa Giêsu hãy khởi sự thực hiện một sự thay đổi, hoặc một biến cố bên ngoài nào đó, hoặc là để người ta trục xuất tôi, vì tôi không thể nào tự mình rời bỏ hội dòng này được. Và tôi đã phải chịu nỗi cây cực vì điều này hơn 3 tiếng đồng hồ. Tôi không thể cầu nguyện, nhưng vẫn bắt ý chí suy phục thánh ý Thiên Chúa. Sáng hôm sau, mẹ bề trên cho tôi biết rằng mẹ tổng quyền thuyên chuyển tôi về Warsaw. Tôi thưa rằng đáng lẽ tôi sẽ không đi, nhưng rời bỏ hội dòng trực tiếp từ nơi này. Tôi coi đây là dấu chỉ bên ngoài cho những điều tôi vẫn kêu xin cùng Chúa. Mẹ bề trên không trả lời, nhưng sau đó một lát, mẹ gọi tôi lại và nói, này chị đã biết, chị hãy đi và đừng lo lắng sẽ phí công đi chuyến này, cho dù chị có trở về ngay lập tức đi nữa. Tôi thưa, vâng, con sẽ đi. Mặc dù tâm hồn tôi đau đớn, vì biết vì chuyến đi này mà vấn đề sẽ bị trì hoãn. Tuy nhiên, tôi luôn cố gắng vâng lời, bất chấp tất cả. Buổi tối, khi tôi đang cầu nguyện, mẹ Thiên Chúa đã dạy tôi, cuộc đời con phải nên giống cuộc đời mẹ, âm thầm và ẩn khuất, không ngừng kết hợp với Thiên Chúa, cầu xin cho nhân loại và chuẩn bị thế giới cho Chúa đến lần thứ hai. Vào buổi tối, trong giờ chầu phép lành, linh hồn tôi được kết hợp với Thiên Chúa trong một lúc. Tôi cảm thấy mình trong tay người như một đứa con nhỏ bé, và nghe những lời này trong linh hồn: đừng sợ hãi gì cả, hỡi ái nữ của cha. Tất cả những chống đối sẽ tan tành dưới chân cha. Nghe những lời ấy, một niềm an bình sâu xa và thanh thản nội tâm diệu kỳ thấu nhập linh hồn tôi. Khi phàn nàn với Chúa rằng người đang cất khỏi tôi sự trợ giúp, tôi sẽ bơ vơ như trước kia và không biết phải làm gì, tôi đã nghe những lời này: đừng sợ hãi, cha luôn ở với con. Sau những lời này, một niềm bình an sâu xa lại thấu nhập linh hồn tôi. Sự hiện diện của Chúa xuyên suốt tôi hoàn toàn đến độ có thể cảm nhận được.
tâm trí tôi được ngập tràn ánh sáng, và thân xác tôi cũng được hưởng lây. Vào buổi tối, trước ngày tôi rời khỏi Vilnius, một chị cao niên đã bộc bạch tình trạng linh hồn chị với tôi. Chị cho biết chị đã đau khổ suốt nhiều năm trường, và theo chị, dường như tất cả những lần chị xưng tội đều phạm sự thánh. Chị hoài nghi không biết Chúa Giêsu có tha thứ cho chị hay không. Tôi hỏi chị đã bao giờ trình bày điều này với cha giải tội chưa? Chị cho biết đã tỏ bày nhiều lần với cha giải tội về điều này. Và chị nói tiếp, các cha giải tội luôn luôn bảo em phải an tâm, nhưng em vẫn đau khổ rất nhiều. Không gì có thể làm em khuây khỏa được. Lúc nào em cũng thấy dường như Thiên Chúa chưa tha thứ cho em. Tôi đáp lại, chị ơi, chị hãy vâng lời cha giải tội và hãy hoàn toàn an tâm, bởi vì chắc chắn đây là một cơn cám dỗ. Nhưng chị vẫn nước mắt lưng tròng. Này nghĩ tôi, hãy hỏi Chúa Giêsu xem Người đã tha thứ cho chị hay chưa, và những lần xưng tội của chị có phạm sự thánh hay không. Tôi cả quyết mạnh mẽ, này chị, nếu chị còn không tin các cha giải tội của chị, thì chị hãy tự hỏi lấy. Nhưng chị nắm chặt tay tôi, không muốn để tôi ra đi cho đến khi tôi phải trả lời. Và chị cứ năn nỉ xin tôi cầu nguyện và cho chị biết Chúa Giêsu nói với tôi thế nào về chị. Chị khóc nức nở, không chịu để tôi đi, và nói, chị ơi, em biết Chúa Giêsu có nói với chị. Bởi vì chị siết chặt tay tôi và tôi không sao vứt ra được, nên tôi đành hứa sẽ cầu nguyện cho chị. Vào buổi tối, trong giờ chầu phép lành, tôi nghe những lời này trong linh hồn. Con hãy nói với chị ấy rằng thái độ ngờ vực của chị ấy gây nên thương tích đớn đau cho trái tim cha hơn là những tội lỗi chị ấy đã phạm. Khi tôi kể cho chị biết điều này, chị òa lên khóc như một đứa trẻ, và một niềm vui sướng vô bờ tràn ngập linh hồn chị. Tôi hiểu ra Thiên Chúa muốn nhờ tôi để an ủi linh hồn này. Mặc dù rất vất vả, nhưng tôi đã làm trọn ý muốn của Chúa. Tối hôm ấy, khi tôi vào nhà nguyện một lúc để cảm tạ Thiên Chúa vì muôn hồng ân Người đã ban cho tôi trong nhà này, bỗng nhiên sự hiện diện của Thiên Chúa bao phủ tôi. Tôi cảm thấy như một con trẻ trong vòng tay hiền phụ vô cùng tốt lành, và được nghe những lời này: con đừng sợ hãi gì, cha luôn ở với con. Tình yêu Chúa thấu nhập toàn bộ hữu thể tôi. Tôi cảm thấy mình đi sâu vào tình thắm thiết với Người, đến độ không tìm được lời nào để diễn tả. Lúc ấy, tôi nhìn thấy bên cạnh tôi một vị thiên thần trong số 7 vị, dưới hình ánh sáng và vẫn rạng rỡ như những lần khác. Tôi thường xuyên được thấy Ngài bên cạnh khi đi trên xe lửa. Tôi cũng nhìn thấy trên mỗi nhà thờ chúng tôi đi qua đều có một vị thiên thần đứng canh, nhưng các ngài được bao bọc bằng một ánh sáng không rực rỡ bằng vị thiên thần đồng hành bên tôi trong chuyến hành trình. Và các vị thiên thần canh giữ các nhà thờ đều cúi đầu chào vị thiên thần đồng hành với tôi. Khi tôi vào cổng tu viện Warsaw, vị thiên thần liền biến đi. Tôi cảm tạ Thiên Chúa vì lòng nhân lành của Người đã ban cho chúng ta các vị thiên thần làm đồng hành.
Ôi, người ta ít khi nghĩ đến việc lúc nào bên cạnh họ cũng có một vị khách quý, đồng thời cũng là nhân chứng về mọi việc. Hỡi các tội nhân, hãy nhớ rằng các bạn cũng có một nhân chứng về mọi hành vi của các bạn. Lạy Chúa Giêsu của con, lòng nhân lành Chúa vượt quá mọi trí hiểu, và không ai có thể múc cạn được lượng xót thương của Chúa. Án trầm luân chỉ dành cho những ai muốn bị trầm đọa mà thôi. Còn những ai muốn được cứu rỗi thì vẫn có cả đại dương thương xót mênh mông của Chúa cho họ kính múc. Một chiếc bình nhỏ bé làm sao chứa đựng nổi cả một đại dương bất tận. Khi tôi đang từ biệt chị em và sắp sửa ra đi, một chị đã đến và hết lời xin lỗi vì đã không giúp được tôi bao nhiêu trong các việc bổn phận, và không chỉ hờ hững trong việc giúp đỡ mà còn cố ý tạo thêm khó khăn cho tôi nữa. Tuy nhiên, tận thâm tâm tôi vẫn coi chị ấy là đại ân nhân, bởi vì chị đã tập cho tôi hết sức nhẫn nhục, đến độ một chị cao niên có lần đã thốt lên: chị Faustina ắt phải là một đấng thánh, hoặc là một người ngu ngốc, vì người thường quả thật không thể chịu nổi một người lúc nào cũng làm những điều ác ý như vậy. Tuy nhiên, tôi luôn luôn đến với chị ấy bằng thiện chí. Mặc dù tôi đã nỗ lực, nhưng chị ấy cố làm cho công việc của tôi trở nên khó khăn. Và nhiều lúc chị đã thành công trong việc phá hỏng những gì đã được chu tất, như lời chị đã thú nhận với tôi lúc chia tay. Và vì thế, chị đã xin tôi tha lỗi. Tôi không muốn đi sâu vào những ý hướng của chị, chỉ coi đó như một thử thách do Thiên Chúa gửi đến. Tôi rất ngạc nhiên vì sao người ta có thể ganh tị đến thế. Khi thấy điều lành của ai, tôi vui mừng như điều lành của chính mình. Niềm vui của người khác là niềm vui của tôi, và đau khổ của tha nhân cũng là đau khổ của tôi. Nếu không, làm sao tôi dám kết nghĩa thân tình với Chúa Giêsu? Tinh thần của Chúa Giêsu luôn luôn là đơn sơ, hiền lành, chân thành. Mọi xấu xa, ganh tị và gian tà đội lốt nụ cười thân thiện chỉ là những con quỷ nhỏ ranh mãnh mà thôi. Một lời nghiêm khắc nhưng phát xuất từ tình yêu chân thành không bao giờ gây nên thương tích cho tâm hồn.